7 phim cổ trang có lượt view thấp nhất năm 2024, phim của Dương Mịch, Hứa Khải đều có tên. Lượt view trung bình mỗi tập không đạt nổi 20 triệu nên phim của Dương Mịch, Nhậm Gia Luân, Hứa Khải đều rơi vào cảnh flop. 2024 được coi là một năm lạnh giá của màn ảnh Hoa ngữ khi những bộ phim gặt hái được thành công vang dội chỉ đếm trên đầu ngón tay. Trong khi đó, hàng loạt những dự án cổ trang cấp S+ và được đầu tư cả trăm triệu tệ như Hồ Yêu Tiểu Hồng Nương, Nguyệt Hồng của Dương Mịch, Liệt Diễm của Nhậm Gia Luân hay Kỳ Kim Triều của Hứa Khải đều thất bại, lượt view trung bình tập theo Vân Hợp còn không đến 20 triệu. 7. Liệt Diễm, Nhậm Gia Luân, Kình Phi, 19,7 triệu. Ngay từ đầu, Liệt Diễm đã khiến khán giả cảm thấy khó chịu vì tạo hình như cái băng và không mãn nhãn chút nào. Đến lúc chiếu rồi, bộ phim lại càng thành thảm họa khi Nhậm Gia Luân bị chê bai, không thương tiếc vì diễn xuất quá kém và không thể đảm đương được vai nam chính. Thậm chí còn bị các tiền như Hà Nhuận Đông, Nghiêm Khoan, Minh Đạo chiếm hết spotlight. Cũng chính sự thất bại của Liệt Diễm đã khiến Nhậm Gia Luân bị ảnh hưởng nặng nề và các kịch bản phim chất lượng cũng không tìm đến anh nữa. 6. Nhan Tâm Ký, La Vân Hy, Tống Giật, 15,34 triệu. Sự thất bại của Nhan Tâm Ký xuất phát từ rất nhiều yếu tố như kịch bản, diễn xuất và chemistry. Biên kịch Nhan Tâm Ký khá yếu tay trong việc xây dựng các tình tiết phá án, những điểm độc lạ hài hước của nhân vật chính lại không được triển khai một cách rõ ràng. La Vân Hy trở thành ngôi sao gây tranh cãi nhiều nhất trong Nhan Tâm Ký khi anh quá gầy, tạo cảm giác cần người khác bảo vệ và chăm sóc hơn hẳn so với nữ chính. Thêm vào đó, La Vân Hy và Tống Giật cũng không có chemistry khiến khán giả chẳng muốn xem phim. 5. Kỳ Kim Triều, Hứa Khải, Ngô Thư Hân, 14,9 triệu. Tiên Kiếm 6, Kỳ Kim Triều thất bại đến độ bộ phim này chiếu hết lúc nào khán giả cũng chẳng hay biết. Theo khán giả đánh giá, Kỳ Kim Triều có kịch bản cũ khi vẫn xoay quanh việc chống lại thế lực tà ác và cứu giúp chúng sinh thiên hạ. Mô típ này vốn đã được Tiên Kiếm Kỳ Hiệp 1+3 khai thác từ gần 20 năm trước rồi. Kịch bản không mới mẻ thì thôi đi, ngay cả Hứa Khải và Ngô Thư Hân cũng bị chê diễn kém, có phần kéo bộ phim này xuống đáy vực. Có lẽ Hứa Khải cùng với Ngô Thư Hân đừng đóng tiên hiệp nữa thì hơn. 4. Hồ Yêu Tiểu Hồng Nương, Nguyệt Hồng, Dương Mịch, Cung Tuấn, 14,19 triệu. Từng được tin tưởng sẽ gây bão màn ảnh nhỏ nhưng cuối cùng Hồ Yêu Tiểu Hồng Nương, Nguyệt Hồng vẫn thất bại với lượt view thấp không tưởng. Ngoài kịch bản nhàm chán, các cảnh chiến đấu hời hợt ra thì Dương Mịch và Cung Tuấn nhận phải nhiều bình luận tiêu cực nhất. Gương mặt Dương Mịch đơ cứng như tượng sáp, đôi mắt vô hồn và mệt mỏi, còn Cung Tuấn vẫn diễn kém và có khuôn miệng đọc thoại không đẹp chút nào. Ngoài ra, Nguyệt Hồng cũng bị soi khá nhiều khi Dương Mịch, Cung Tuấn không có chemistry và trông như gì, cháu. 3. Tiên Kiếm 4, Úc Tịnh Y, Trần Chiết Viễn, 12,37 triệu. Không chỉ có Kỳ Kim Triều mà bộ phim khác nằm trong series Tiên Kiếm là Tiên Kiếm 4 cũng flop đến mức chẳng ai buồn quan tâm. Vốn được đánh giá là phần có kịch bản hay nhất trong series, nhưng đáng tiếc, biên kịch lại không thể khai thác được những điểm nhấn quan trọng của Tiên Kiếm 4. Diễn xuất của Úc Tịnh Y và Trần Chiết Viễn quá tệ, ngay cả chemistry còn không thể tạo ra nổi thì phim flop cũng không lạ. Nhiều khán giả nhận xét diễn xuất của Ngô Thư Hân đã rất kém rồi, vậy mà Úc Tịnh Y còn tệ hơn hẳn. 2. Thế giới võ hiệp Kim Dung, Thủy Sa, Bao Thượng Ân, 12,11 triệu. Khi xem Thế giới võ hiệp Kim Dung, khán giả đều phải lắc đầu ngán ngẩm trước việc các tình tiết bị đẩy quá nhanh. Nếu ai chưa đọc nguyên tác thì sẽ không hiểu nội dung của bộ phim nói về vấn đề gì. Các diễn viên trẻ như Thủy Sa, Bao Thượng Ân, Vương Hoàng Nghị đều gây thất vọng về diễn xuất khi họ không thể tái hiện được nhân vật theo đúng như miêu tả trong nguyên tác. Được đầu tư những 870 triệu tệ, khoảng 3.045 tỷ đồng, nhưng phải dừng chiếu khi mới chỉ đi được nửa chặng đường. Thế giới võ hiệp Kim Dung phải đối diện với nguy cơ lỗ nặng. 1. Gặp lại Tiêu Dao, Hà Dữ, Dương Vũ Đồng, 5,76 triệu. Vì mất từ bản Tiên Kiếm Kỳ Hiệp 1 của Hồ Ca, Lưu Diệc Phi, Gặp lại Tiêu Dao trở thành bộ phim cổ trang gây thất vọng nhất trên màn ảnh Hoa ngữ năm nay. Chất lượng của Gặp lại Tiêu Dao được đánh giá là rất kém, kịch bản hời hợt, kỹ xảo giả chân và dường như bộ phim này đang cố bắt chước cho giống với bản gốc nhưng cuối cùng lại thất bại. Hà Dữ và Dương Vũ Đồng cũng trở thành tâm điểm chỉ trích khi hủy hoại đi hình tượng Lý Tiêu Dao. Triệu Linh Nhi đã ghi dấu ấn sâu đậm trong lòng khán giả bao năm qua.